Chào các bạn. Video ngày hôm nay sẽ nói về một điều mà rất nhiều bạn đã hỏi mình, thế nhưng mà mình chưa thể trả lời riêng từng bạn được. Ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái cách mà mình làm để vượt qua những cái cảm xúc tiêu cực. Cái việc mà một người có cảm xúc tiêu cực không phải là điều xấu, ai cũng có lúc tích cực, có lúc tiêu cực cả. Đó là bản năng con người, không ai thay đổi được. Thế nhưng cái yếu tố quyết định nó nằm ở những cái điều nhỏ đến lớn mà bạn làm hàng ngày. Theo thời gian và trải nghiệm sống dần dần nó tích tụ lại thành con người bạn ngày hôm nay. Đó là lý do mà các bạn thấy có nhiều người luôn vui vẻ lạc quan và có vẻ như là lúc nào họ cũng đang làm một cái điều gì đó hiệu quả trong cuộc sống của họ. Và tất nhiên là ngược lại, cũng lại có những cái người mà luôn trong trạng thái ủ rột chán nản, và dù họ hiếm khi làm được một cái gì nhưng mà họ luôn cảm thấy là họ đang bị mệt mỏi. Ngày hôm nay có mình ở đây và mình thương các bạn, và mình sẽ cùng các bạn nói chuyện để xem là các bạn có thể làm được những cái gì để bản thân trở nên vui vẻ, lạc quan và nhiều năng lượng hơn nha. Bắt đầu luôn. Trước khi mình bước vào điều đầu tiên thì xin lưu ý với các bạn là cảm xúc tiêu cực thì ai cũng có. Tuy nhiên ở mức độ trầm cảm hay còn gọi là depression thì đây là bệnh lý và bạn cần phải tìm đến khoa tâm lý ở bệnh viện để được điều trị thường xuyên. Cái video này chỉ giúp các bạn vượt qua những cái cảm xúc tiêu cực thường thấy thôi. Nhưng tất nhiên nếu mà bạn mắc bệnh trầm cảm thì bạn cũng có thể thử những cái cách mà mình sắp nói. Mình mong là bạn sẽ cảm thấy tốt hơn. Cách đầu tiên mà mình thường áp dụng khi có cảm xúc tiêu cực là uống một ly nước và đi tắm. Khi mà bạn cảm thấy ì trệ chán nản thì có thể là cơ thể bạn đang bị khô kiệt vì thiếu nước. Bên cạnh đó thì rất có thể là nó cũng đang không được sạch sẽ cho lắm nữa. Bởi vậy sau khi bạn uống nước và đi tắm thì cảm xúc của bạn sẽ được cải thiện tức thì. Bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhàng, thoải mái hơn, dù chỉ là một chút thôi. Tại vì cái vấn đề thì nó vẫn còn đó, thế nhưng mà đỡ được chút nào thì hay chút đấy, đúng không? Bên cạnh đó thì thời gian một mình ở trong phòng tắm cũng sẽ cho bạn một quãng nghỉ mà có thể là bạn rất cần ở cái thời điểm hiện tại. Đặc biệt là những bạn sống chung với gia đình hoặc là thuê nhà chung với nhiều người ấy, thì sự riêng tư là điều mà có lẽ là các bạn không có nhiều. Một chút thời gian ở trong phòng tắm sẽ cho bạn thời gian một mình này, hít thở sâu, thư giãn và cũng có thể là rơi nước mắt một chút thì cũng được nữa. Hãy để cho làn nước và xà bông giúp bạn rửa trôi bớt một phần nặng nề trong lòng đi. Sau đó thì nếu có điều kiện thì bạn cũng thay ga gối sạch sẽ và sau đó ngủ một giấc cũng được. Ngủ là cách dễ dàng và êm ái nhất để cải thiện tình hình. Sau một giấc ngủ trong ga gối thơm tho sạch sẽ thì các bạn sẽ cảm thấy bình tâm hơn và nhẹ nhõm hơn. Chắc chắn bạn đã từng nghe người ta nói cái sức khỏe tinh thần và sức khỏe thể chất luôn luôn gắn liền với nhau. Nếu bây giờ tinh thần bạn có quá nhiều vấn đề tiêu cực thì trước hết là cho thể chất của bạn được nghỉ ngơi chút xíu đã, rồi mình tính tiếp nha. Cách thứ hai mà mình áp dụng khi có cảm xúc tiêu cực là suy nghĩ về nó một chút, phân tích xem nó là về cái gì, nó đến từ cái gì. Cái việc tìm hiểu nguyên nhân của cảm xúc là rất quan trọng đối với mỗi người. Có thể nhiều khi bạn sẽ cảm thấy như những cái cảm xúc này nó đến một cách ngẫu nhiên mà chẳng có lý do gì cả. Thế nhưng mà thực ra gần như trong mọi trường hợp nó đều có nguyên nhân của nó. Chỉ là nhiều khi những cái nguyên nhân này không rõ ràng và bạn sẽ phải dành nhiều thời gian một chút để suy nghĩ xem thực ra là bạn đang buồn phiền về chuyện gì. Trong khá nhiều trường hợp thì một người tiêu cực là một người có nhiều nỗi sợ. Những nỗi sợ này không hẳn là về điều gì đang xảy ra mà là những cái gì đang đến. Nhỡ mình thi không đậu thì sao? Nhỡ mình không hòa nhập được ở môi trường mới thì sao? Nhỡ người yêu mình thích người khác thì sao? Nhỡ video mình làm ra không có người xem thì sao? Nói chung là nhỡ và nhỡ rất nhiều. Thế thì nỗi sợ là điều bình thường thôi, ai cũng có nỗi sợ cả. Thế nhưng mà nếu bạn xác định được nó và hiểu về nó thì bạn có nhiều khả năng vượt qua nó hơn. Đây không chỉ là điều mà mình nói với các bạn mà mình cũng đã phải tự nhắc mình rất là nhiều lần, rằng mình không thể sống tích cực nếu mà cái gì cũng lo sợ như vậy. Việc của mình là tập trung và cố gắng hết sức ở thời điểm hiện tại, bất kể là trong việc gì. Còn tương lai thì cái gì đến nó cũng sẽ đến. Quan trọng nhất là tận hưởng cái ngày hôm nay. Điều tiếp theo bạn cần làm khi có cảm xúc tiêu cực là làm một cái gì đó. Mình biết nghe cái này có vẻ va nhau cành cạch với điều đầu tiên mình nói và các bạn đang cảm thấy rất là khó hiểu. Ủa tại sao vừa bảo người ta đi ngủ bây giờ lại bắt người ta làm việc là sao? Để mình giải thích. Nghỉ ngơi khác với chây lì nha. Hãy nghỉ ngơi cho cơ thể hồi phục. Nhưng mà sau đó thì tốt nhất là các bạn nên cố gắng nhấc tay nhấc chân làm một cái việc gì đó. Không nhất thiết là phải việc gì quá to tát. Đối với mình thì mình sẽ bắt đầu bằng việc dọn cái bếp này, xếp đồ vào máy rửa chén này, giặt đồ này, hút bụi sàn này. Những cái việc quen thuộc mà mình đã tự tin làm rất là nhiều rồi. Có hai lý do mà bạn nên làm những cái việc nhỏ nhỏ này khi mà bạn cảm thấy tiêu cực. Một là vì nếu mà bạn cứ ngồi một chỗ mà dằn vặt và để suy nghĩ theo cái dòng cảm xúc tiêu cực của bạn thì càng ngày bạn sẽ càng cảm thấy tệ hơn. Thứ hai là khi mà bạn cảm thấy tiêu cực thì bạn sẽ dễ bị rơi vào cái vòng luẩn quẩn là vì cảm xúc mà không làm việc hiệu quả. Và vì không làm việc được hiệu quả mà bạn cảm thấy tệ hơn nữa. Tức là nó cứ luẩn quẩn như vậy. Vì thế nếu mà bạn làm một cái gì đó không nhất thiết là phải to tát hay là khó khăn, chỉ cần thong thả hút bụi sàn, dọn bàn làm việc chẳng hạn, hoặc là bật video thể dục lên tập 10 phút theo cũng được. Những cái điều đó sẽ từ từ đưa tâm trạng của bạn khá hơn. Nó giống như là những cái thành công mini vậy đó. Vượt qua được bài thể dục, dọn được cái phòng sạch sẽ, quần áo giặt thơm tho, tất cả sẽ tạo cho bạn cái đà để cảm thấy tích cực và có sức sống hơn.
Điều thứ tư bạn cần làm là bỏ đi những mối quan hệ độc hại. Ai cũng từng biết những người như vậy. Một người yêu ghen tuông mù quáng, một người bạn luôn đòi hỏi quá nhiều sự chú ý, một đồng nghiệp kêu ca phàn nàn 24/7, một người mẹ luôn luôn chê bai, hoặc là một người bố luôn luôn đổ lỗi cho số phận. Những cái mối quan hệ độc hại đôi khi là người trong nhà bạn ấy. Những người này sẽ chỉ lôi bạn xuống và xuống và xuống cùng với sự tiêu cực của họ mà thôi. Mình biết là rất khó, rất khó. Thế nhưng mà bạn cần phải dần dần tạo khoảng cách khỏi những người bạn như thế. Và khi mà người đó là người trong gia đình ấy, bạn cần phải ngừng nghe. Học cách ngừng nghe những cái điều tiêu cực và ngừng để cho những cái đó lọt vào đầu. Sẽ rất khó khăn để thừa nhận một điều là bố mẹ bạn không hoàn hảo. Thế nhưng mà họ cũng là con người với vô vàn khuyết điểm. Và nếu mà bạn ở trong hoàn cảnh ấy thì bạn cần phải đưa ra quyết định là bạn sẽ sống tích cực hơn họ. Bạn sẽ không trở nên như họ. Mình nhắc lại là điều này sẽ rất khó cho bạn. Không phải dễ dàng mà làm được. Nhưng bạn thực sự là những người thân thiết nhất của bạn, những người mà bạn dành nhiều thời gian nhất cùng sẽ là những người định hình cảm xúc và tính cách của bạn. Nó gọi là vòng tròn quan hệ. Và vòng tròn đó tích cực hay tiêu cực là hoàn toàn tùy thuộc vào lựa chọn của bạn. Điều cuối cùng mà mình sẽ chia sẻ với bạn khi mà bạn cảm thấy tiêu cực ấy, là bạn cần phải chịu một chút trách nhiệm cho chính mình. Đây là điều mà phần lớn mọi người không muốn làm. Rất dễ để nghĩ tiêu cực và đổ lỗi cho một cái gì đó. Chắc mình không hạnh phúc được đâu tại vì nhà mình phức tạp quá. Chắc mình học dốt vì bố mẹ mình không có tiền cho mình đi học thêm. Mình chẳng dám yêu ai đâu vì sẽ chẳng có ai tử tế với mình. Chắc mình không làm được như nó đâu tại vì nó phải có hậu thuẫn quan hệ của mình thì không có. Chắc mình không tăng thu nhập được đâu tại vì sếp mình dốt quá, không hiểu được khả năng của mình. Tại nó, tại họ và tại hoàn cảnh như thế. Nói chung không bao giờ là lỗi tại các bạn cả. Các bạn biết không, đôi khi người ta cần phải chịu trách nhiệm cho chính mình. Cái việc này không dễ, thế nhưng mà nó sẽ giúp bạn trở nên thành công và hạnh phúc hơn rất nhiều. Hãy cố gắng gạt những cái cớ sang một bên và đặt câu hỏi khác. Bây giờ mình phải làm thế nào để có được cái đó, hay là đạt được cái việc đó? Bước đầu tiên là gì? Và mở ngoặc với các bạn nha, thường là cái bước đầu tiên ấy, nó là tra Google. Hy vọng các bạn đã thích video vừa rồi và hy vọng là các bạn đã có thể áp dụng những cái cách mà mình chia sẻ để cảm thấy tích cực hơn. Like video và đăng ký kênh nhé, tại vì mình ra video mới đều đặn mỗi thứ Tư và Chủ nhật hàng tuần. Đừng quên kết nối với mình trên Facebook và Instagram Giang Người Vlog nữa. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của mình và tạm biệt các bạn.